Xin chào quý khán thính giả đã đến với kênh Champa Life News, nơi cập nhật tin tức mới nhất trong ngày. Cơ quan an ninh điều tra, Công an tỉnh Long An có quyết định trưng cầu giám định ADN đối với 28 người gồm người lớn, trẻ em tại Tỉnh Thất Bồng Lai. Nguồn thông tin cho hay, Cơ quan an ninh điều tra, Công an tỉnh Long An vừa có quyết định phục hồi tin báo tố giác tội phạm của các tổ chức, cá nhân về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với những người sống tại Tỉnh Thất Bồng Lai hay còn có tên là Thiền Am bên bờ vũ trụ, đóng tại ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An. Để phục vụ công tác điều tra, xác minh nội dung đơn tố cáo, tố giác, Cơ quan an ninh điều tra cũng ra quyết định trưng cầu giám định pháp y đối với 28 cá nhân sinh sống và liên quan đến tụ điểm Tỉnh Thất Bồng Lai. Trong 28 người này, có những đối tượng đang bị tạm giam trong một vụ án khác và có khoảng 10 trẻ. Ngày 24 tháng 9, tổ công tác của Công an tỉnh Long An đã có mặt tại Tỉnh Thất Bồng Lai, tức hộ gia đình của bà Cao Thị Cúc để lấy mẫu giám định đối với 23 người đang có mặt tại đây. Những người bị tạm giam cũng được lấy mẫu giám định theo quy định. Vì đơn tố cáo, tố giác có nội dung rằng những đứa trẻ tại Tỉnh Thất Bồng Lai không phải là mồ côi như ông Lê Tùng Vân và những cá nhân khác đã thông tin, mà có quan hệ huyết thống với nhau. Đơn tố giác cho rằng những cá nhân tại Tỉnh Thất Bồng Lai đã mạo nhận là nuôi trẻ mồ côi, đưa ra thông tin sai sự thật nhằm trục lợi, lừa đảo từ thiện để chiếm đoạt tài sản. Do đó, việc lấy mẫu giám định ADN đối với những người tại Tỉnh Thất Bồng Lai nhằm phục vụ xác minh nội dung đơn tố cáo, tố giác là thực hiện đúng quy định pháp luật, một lãnh đạo Công an tỉnh Long An nói rõ. Theo đó, trong giai đoạn đầu năm 2022, Công an tỉnh Long An và Công an huyện Đức Hòa nhận được nhiều đơn của các cá nhân ở nhiều tỉnh, thành, tố cáo ông Lê Tùng Vân 90 tuổi và các cá nhân ở Tỉnh Thất Bồng Lai có những hành vi vi phạm pháp luật như lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân, loạn luân, lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Quá trình điều tra, Công an tỉnh Long An đã xác định một số cá nhân có hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức. Vào giữa tháng 7 vừa qua, Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đưa ra xét xử và tuyên phạt 5 năm tù đối với ông Lê Tùng Vân về tội danh là người chủ mưu, đứng đầu trong vụ án. 5 bị cáo còn lại bị tuyên phạt mức án từ 3 đến 4 năm tù về tội danh nói trên. Sau phiên sơ thẩm, bị cáo Lê Tùng Vân là người kháng cáo sớm nhất. Trong đơn, ông Vân viết: "Tôi già nua, không ra khỏi nhà, suốt ngày nằm võng, kể cả lúc khách tới thăm. Tôi không biết bấm điện thoại, không biết sử dụng mạng xã hội, chỉ lo dạy bảo con cháu cùng tu tập, không lợi dụng dân chủ gì cả, nên không có xâm phạm lợi ích nhà nước hay tổ chức, cá nhân nào." 5 bị cáo còn lại đang bị tạm giam cũng hoàn tất đơn kháng cáo, cùng có nội dung kêu oan, gửi đến Tòa án Nhân dân tỉnh Long An đề nghị phiên phúc thẩm xem xét. Chương trình của chúng tôi đến nay đã hết. Quý vị nhớ like, share và nhấn nút đăng ký kênh để nhận video mới nhé. Xin cảm ơn.